Chào cô chú anh chị và các bạn. Về đây bên nhau, ta nối lại tình xưa, chuyện tình mà bao năm qua em gói ghém từng kỷ niệm. Lời ca chân tình, mộc mạc với nét giai điệu nhẹ nhàng, tha thiết trong ca khúc Nối lại tình xưa đã đi sâu vào trong lòng bao thế hệ người yêu nhạc Việt suốt hơn nửa thế kỷ qua. Bài hát là sáng tác của nhạc sĩ Ngân Giang và vinh dự dựa trên câu chuyện tình có thật của nhạc sĩ Vinh Sử. Trong một lần, ông đi cùng nhạc sĩ Ngân Giang và vô tình gặp lại người yêu cũ. Và cũng vì lúc đó, hai người vẫn còn tình cảm nên được nhạc sĩ Ngân Giang ủng hộ, họ quay về với nhau. Ca khúc được ra đời trong khoảng thời gian đó và được tạo nên bởi cảm xúc chân thực của chính người nhạc sĩ. Theo Hương thì đây là một ca khúc cũng dễ học và dễ thuộc, chúng ta có thể thể hiện theo hình thức đơn ca hoặc là song ca. Và để thể hiện tốt được ca khúc này thì Hương xin bật mí cho cô chú anh chị và các bạn hai lưu ý quan trọng, đó là trước khi hát mỗi câu hát, chúng ta không nên lấy nhiều hơi quá và những từ đầu câu thì chúng ta nén vừa phải nhưng tăng dần lực nén hơi vào những từ của cuối câu nhé. Đó chính là bí quyết để chúng ta có một cột hơi ổn định và chắc khỏe. Và không để cô chú anh chị và các bạn chờ lâu, ngay bây giờ chúng ta cùng bước vào phần học ca khúc Nối lại tình xưa của nhạc sĩ Ngân Giang và Vinh Sử nhé. Chào cô chú anh chị và các bạn, với nhiều năm kinh nghiệm giảng dạy thanh nhạc cho những người chuyên nghiệp và những người không chuyên, Hương đã xây dựng được trọn bộ kỹ thuật hát căn bản bằng video dành cho những người mới bắt đầu, những người chưa có kiến thức về âm nhạc, về thanh nhạc hay những người lớn tuổi để có thể tự tin hát giao lưu trong các chương trình âm nhạc. Với trọn bộ kỹ thuật hát này, ta có thể học mọi lúc, mọi nơi. Và chỉ với mong muốn yêu cầu học hát để tự tin giao lưu âm nhạc thì không hề khó. Bởi vì trong bộ kỹ thuật hát này, Hương hầu như đưa thành các quy tắc dễ học, dễ thuộc và dễ nhớ. Hãy liên hệ với Hương để sở hữu trọn bộ kỹ thuật học hát bằng video nhé. Hương xin cảm ơn. Dấu tích màu đỏ hình chữ V là nơi lấy hơi khi chúng ta hát. Vòng cung là từ chúng ta phải luyến. Và cuối cùng là nhấn phách hay đập phách cũng được. Cô chú anh chị và các bạn hãy theo dõi Hương đập phách cả khổ này nhé. Về đây bên nhau, ta nối lại tình xưa, chuyện tình mà bao năm qua em gói ghém từng kỷ niệm. Phai nắng con đường xưa, những chiều hẹn nhau mưa đổ, mưa ướt lạnh vai anh, em thấy lòng mình xót xa. Trong khổ này thì chúng ta sẽ thấy hai từ qua em là chúng ta hát nhanh và liền, sau đó chúng ta mới nhấn phách. Và từ ghém từng hát nhanh liền rồi chúng ta mới nhấn phách. Hương sẽ nhấn lại toàn bộ khổ này một lần nữa nhé. Về đây bên nhau, ta nối lại tình xưa, chuyện tình mà bao năm qua em gói ghém từng kỷ niệm. Phai nắng con đường xưa, những chiều hẹn nhau mưa đổ, mưa ướt lạnh vai anh, em thấy lòng mình xót xa. Ca khúc này Hương sẽ hướng dẫn ở giọng rê thứ với nhịp 4/4. Theo như cách hát song ca thông thường thì đây là lời của nữ. Bây giờ Hương sẽ hát toàn bộ phần khổ này mẫu một lần nhé. Về đây bên nhau, ta nối lại tình xưa, chuyện tình mà bao năm qua em gói ghém từng kỷ niệm. Phai nắng con đường xưa, những chiều hẹn nhau mưa đổ, mưa ướt lạnh vai em, anh thấy lòng mình xót xa. Chúng ta đi vào câu đầu tiên nhé. Chúng ta nhấn xiết cơ bụng vừa phải, hơi cũng lấy vừa phải. Về đây bên nhau, ta nối lại tình xưa. Về đây bên nhau, ta nối lại tình xưa, ta nối lại tình xưa. Về đây bên nhau, ta nối lại
tình xưa, ta nối lại tình xưa. Chuyện tình mà bao năm qua em gói ghém từng kỷ niệm. Chuyện tình mà bao năm qua, chuyện tình mà bao năm qua. Từ qua từ em chúng ta hát liền. Chuyện tình mà bao năm qua em gói ghém từng kỷ niệm. Em gói ghém từng kỷ niệm. Hẹn gói ghém từng kỷ niệm. Hẹn gói ghém từng kỷ niệm. Phải nắng con đường xưa, phải nắng con đường xưa, phải nắng con đường xưa. Những chiều hẹn nhau mưa đổ, mưa đổ. Những chiều hẹn nhau mưa đổ, mưa ướt lạnh vai anh, em thấy lòng mình xót xa. Mưa ướt lạnh vai anh, em thấy lòng mình xót xa. Mưa ướt lạnh vai anh, em thấy lòng mình xót xa. Chúng ta ôn lại toàn bộ câu này nhé. Về đây bên nhau, ta nối lại tình xưa. Chuyện tình mà bao năm qua em gói ghém từng kỷ niệm. Phải nắng con đường xưa, những chiều hẹn nhau mưa đổ. Mưa ướt lạnh vai em, anh thấy lòng mình xót xa. Nếu như hát song ca thì bước sang khổ thứ hai thì lại là lời của giọng nam. Tuy nhiên thì chúng ta cũng nên học cả hai lời, bởi vì khi chúng ta hát đơn ca thì chúng ta vẫn hát cả hai lời, cả nam và nữ. Chúng ta nên nhấn nhả nhé. Mùa thu năm nào, anh với em gặp nhau, anh với em gặp nhau. Mùa thu năm nào, anh với em gặp nhau. Mùa thu năm nào, anh với em gặp nhau. Tưởng rằng mình quen nhau thôi, khi đã biết thì yêu rồi. Tưởng rằng mình quen nhau thôi, tưởng rằng mình quen nhau thôi, khi đã biết thì yêu rồi. Khi đã biết thì yêu rồi. Đôi trái tim chờ nhau, đôi trái tim chờ nhau. Hứa hẹn mùa đông muôn thuở, hứa hẹn mùa đông muôn thuở. Đôi trái tim chờ nhau, hứa hẹn mùa đông muôn thuở. Sương ướt lạnh môi em, anh thấy lòng mình giá băng. Sương ướt lạnh môi em, anh thấy lòng mình giá băng. Anh thấy lòng mình giá băng. Chúng ta ôn lại toàn bộ hồi này nhé. Mùa thu năm nào, anh với em gặp nhau. Tưởng rằng mình quen nhau thôi, khi đã biết thì yêu rồi. Đôi trái tim chờ nhau, hứa hẹn mùa đông muôn thuở. Sương buốt lạnh môi em, anh thấy lòng mình giá băng. Sang khổ thứ ba thì hai câu đầu là nữ hát, hai câu sau là nam hát nếu như chúng ta hát song ca. Thank you.
chia rẽ cho nhau. Nhưng không ngờ định mệnh chia rẽ cho nhau. Cuộc đời đôi ta hai lối, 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 em xếp bước giữa trời đơn côi. Nhưng không ngờ định mệnh chia rẽ cho nhau. Cuộc đời đôi ta hai lối, em xét mất giữa trời đơn côi. Nhưng không ngờ định mệnh chia rẽ cho nhau. Cuộc đời đôi ta hai lối, em xét mất giữa trời đơn côi. Sau câu này là lời của Nam. Vì là hát song ca thì bao giờ cũng dành tông nhạc cho nam, và khi nam hát thì nữ theo sẽ bị với, sẽ bị cao. Nên là nếu như sáng tác cho song ca thì bao giờ lời của nam cũng cảm giác là cao hơn của nữ. Còn nếu như chúng ta chuyển sang giọng hát đơn ca chỉ riêng cho nữ thì nữ sẽ hát vừa tông hoặc nam cũng sẽ hát vừa tông. Bây giờ Hương sẽ chuyển sang giọng nam hay là lời của nam để hát nhé. Chào cô chú anh chị và các bạn, với nhiều năm kinh nghiệm giảng dạy thanh nhạc, Hương đã xây dựng được trọn bộ kỹ thuật hát căn bản bằng video dành cho những người mới bắt đầu, những người chưa có kiến thức về âm nhạc, về thanh nhạc hay những người lớn tuổi để có thể tự tin hát giao lưu trong các chương trình âm nhạc. Với trọn bộ kỹ thuật hát này, ta có thể học mọi lúc, mọi nơi. Hãy liên hệ với Hương để sở hữu trọn bộ kỹ thuật học hát bằng video nhé. Hương xin cảm ơn. Còn anh chơi vơi ngày tháng bơ vơ nơi miền xa vơi vơi. Còn anh chơi vơi ngày tháng bơ vơ nơi miền xa vơi vơi. Còn anh chơi vơi ngày tháng bơ vơ nơi miền xa vơi vơi. Còn anh chơi vơi ngày tháng bơ vơ nơi miền xa vơi vơi. Chuyện gì vang buồn lưu luyến chưa hề nguôi. Chúng ta ôn lại toàn bộ câu này nhé. Nhưng không ngờ định mệnh chia rẽ cho nhau. Cuộc đời đôi ta hai lối, em xét mất giữa trời đơn côi. Còn anh chơi vơi ngày tháng bơ vơ nơi miền xa vơi vơi. Chuyện gì vang buồn lưu luyến chưa hề nguôi. Chúng ta sang khổ tiếp theo của bài này. Khổ tiếp theo này phần giai điệu cũng giống như khổ vừa rồi và phân ra làm hai lời. Lời đầu tiên là nữ hát cho đến anh ơi, và tiếp tục là nam hát cho đến hết từ nhạc vai. Đêm đông dài, sợ rằng nhung nhớ vội phai. Đêm đông dài, sợ rằng nhung nhớ vội phai. Sợ rằng nhung nhớ vội phai. Tình vào thiên thu mãi mãi. Tình vào thiên thu mãi mãi. Vào thiên thu mãi mãi, vào thiên thu mãi mãi, em sẽ khóc suốt đời anh ơi, em sẽ khóc suốt đời anh ơi. Bắt đầu sang giọng của nam. Thì em ơi em về nghĩa xưa đôi ta về xây mong lại. Thì em ơi em vì nghĩa xưa đôi ta về xây mộng lại. Thì em ơi em vì nghĩa xưa đôi ta về xây mộng lại.
từ vãng chúng ta có thể lấy hơi để hát từ sẽ nhạc vai. Chuyện cũ sẽ vang dĩ vãng sẽ nhạt phai. Chúng ta ôn lại toàn bộ khổ này. Đêm đông dài, sợ rằng nhung nhớ phôi phai. Tình vào thiên thu mãi mãi, em sẽ khóc suốt đời anh ơi. Thì em ơi em vì nghĩa sao đôi ta về xây. Mong lại, chuyện cũ sẽ vào dĩ vãng, sẽ nhạt phai. Đêm đông dài, sợ rằng nhung nhớ phôi phai. Tình vào thiên thu mãi mãi, em sẽ khóc suốt đời anh ơi. Thì em ơi em, vì nghĩa xưa đôi ta về xây. Mong lại, chuyện cũ sẽ vào dĩ vãng, sẽ nhạt phai. Chúng ta sang khổ tiếp theo. Phần giai điệu của khổ này lại quay lại giống như khổ đầu tiên. Rồi sau cơn mưa, giông tố sẽ vượt qua. Rồi sau cơn mưa, giông tố sẽ vượt qua. Rồi sau cơn mưa, giông tố sẽ vượt qua. Trời đẹp và xanh bao la soi khắp lối đường anh về. Trời đẹp và xanh bao la soi khắp lối đường anh về. Chim mến mang mùa xuân, chim mến mang mùa xuân, xóa mờ niềm đau năm cũ. Chim mến mang mùa xuân, xóa mờ niềm đau năm cũ. Chim mến mang mùa xuân, chim mến mang mùa xuân, xóa mờ niềm đau năm cũ. Anh sẽ về bên em, tha ấm lại tình cố nhân. Chúng ta ôn lại toàn bộ câu này. Rồi sau cơn mưa, giông tố sẽ vượt qua. Trời đẹp và xanh bao la soi khắp lối đường anh về. Chim mến mang mùa xuân, xóa mờ niềm đau năm cũ. Anh sẽ về bên em, tha ấm lại tình cố nhân. Chúng ta tiếp tục sang bộ tiếp theo. Một đêm trăng sao, tha thiết thương người xưa. Một đêm trăng sao, tha thiết thương người xưa. Một đêm trăng sao, tha thiết thương người xưa. Mình dệt một thương năm qua, ân ái cũ chẳng phai nhòa. Mình dệt một thương năm qua, ân ái cũ chẳng phai nhòa. Mình dệt một thương năm qua, ân ái cũ chẳng phai nhòa. Ta nối lại tình xưa, sống trọn mùa đông muôn thuở. Ta nối lại tình xưa, sống trọn mùa đông muôn thuở. Ta nối lại tình xưa, sống trọn mùa đông muôn thuở. Ta nối lại tình xưa, sống trọn mùa đông muôn thuở. Chim mến về xôn xao, ta thấy đời còn có nhau. Chúng ta vừa học xong bài hát Nối lại tình xưa. Bây giờ chúng ta cùng ôn lại toàn bộ bài hát này nhé. Vì đây bên nhau, ta nối lại tình xưa. Chuyện tình mà bao năm qua, em gói ghém từng kỷ niệm.
phải nắng con đường xưa, những chiều hẹn nhau mưa đó, mưa ướt lạnh vai anh, em thấy lòng mình xót xa. Mùa thu năm nào anh với em gặp nhau, tưởng rằng mình quen nhau thôi, khi đã biết thì yêu rồi. Đôi trái tim chờ nhau, hứa hẹn mùa đông muôn thuở. Sương buốt lạnh môi em, anh thấy lòng mình giá băng. Nhưng không ngờ định mệnh chia rẽ cho nhau, cuộc đời đôi ta ai lối, em xét mất giữa trời đơn côi. Còn lính chơi với ngày tháng bơ vơ nơi miền xa vời vời, chuyện gì vong buồn lưu luyến chưa hề nguôi. Đêm đông dài sợ rằng nhung nhớ vội phai, tình vào thiên thu mãi mãi, em sẽ khóc suốt đời anh ơi. Thì em ơi em, vì nghĩa xưa đôi ta về xây mong lại, chuyện cũ sẽ vào dĩ vãng, sẽ nhạt phai. Rồi sau cơn mưa, giông tố sẽ vượt qua, trời đẹp và xanh bao la soi khắp lối đường anh về. Chim mến mang mùa xuân, xóa mờ niềm đau năm cũ. Anh sẽ về bên em, ta ấm lại tình cố nhân. Rồi sau cơn mưa, giông tố sẽ vượt qua, trời đẹp và xanh bao la soi khắp lối đường anh về. Chim mến mang mùa xuân, xóa mờ niềm đau năm cũ. Anh sẽ về bên em, tha ấm lại tình cố nhân. Một đêm trăng sao tha thiết thương người xưa, mình dệt mùa thương năm qua, ân ái cũ chẳng phai nhòa. Ta nối lại tình xưa, sống trọn mùa đông muôn thuở. Chim mến về xôn xao, ta thấy đời còn có nhau. Một đêm trăng sao tha thiết thương người xưa, mình dệt mùa thương năm qua, ân ái cũ chẳng phai nhòa. Ta nối lại tình xưa, sống trọn mùa đông muôn thuở. Chim mến về xôn xao, ta thấy đời còn có nhau.